Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial của mình. Trong video hướng dẫn ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vẽ hoa sen. Ok, bước đầu tiên để xác định vẽ được một bông hoa sen thì các bạn sẽ xác định cho mình hướng của hoa sen hướng về đâu. Các bạn hãy phác cho mình một vòng tròn lớn, thì đúng hơn vòng elip. Sau đó một vòng nhỏ ở bên trong. Tiếp theo các bạn sẽ phác thảo những nét hướng của cánh hoa hướng ra. Thì đây mình sẽ gọi đây là bước số 1. Ok, ở bước tiếp theo các bạn hãy phác thảo những cánh hoa đan xen vào với nhau. Ok, đây mình sẽ gọi là bước số 2. Tiếp theo các bạn sẽ xác định cho mình cái phần cuống của bông hoa sen. Bước số 3. Sau khi đã hoàn thành 3 bước cơ bản như trên thì các bạn hãy đi vào chi tiết của bông hoa sen. Trong hình xăm thì có thể biến tấu hoa sen thành rất nhiều kiểu khác nhau và cánh hoa có thể nhọn hay tròn. Mình sẽ đi vào chi tiết một cánh hoa sen cũng như một bông hoa sen với cánh hơi nhọn đầu. Khi mà bông hoa sen nở ra thì các bạn sẽ nhìn thấy mặt trong và mặt ngoài. Thì các bạn vẽ lại bông hoa sen với có phần mặt trong và mặt ngoài của hoa sen. Các bạn hãy tạo ra một cánh hoa với sự mềm mại chứ không thể một cánh hoa thẳng như thế này được. Các bạn nhìn một bông hoa sen các bạn sẽ hình dung ra cái cánh hoa của nó có hình dạng uốn lượn chữ S. Các bạn cũng có thể thấy được rằng mình đã đi được hai cánh hoa và có thể nhìn ra được mặt ngoài và mặt trong của cánh hoa. Cái phần này là mặt ngoài, nó sẽ được hơi uốn cong lên, còn phần trong phần hai cánh này sẽ là phần mà các bạn nhìn trực diện vào thì các bạn sẽ chỉ nhìn thấy mặt ngoài của cánh hoa úp vào bông hoa chứ sẽ không nhìn thấy bên trong của cánh hoa.
OK, sau khi mà chúng ta đã phác thảo xong cánh hoa thì tiếp đến đó sẽ là phần nhụy hoa cũng như là phần cuống của hoa. Thì cái nhụy hoa nó sẽ có hình dạng như thế này. Các bạn có bao giờ ăn, hạt sen hoặc là nhị sen hoặc tâm sen thì các bạn sẽ hình dung ra được là nó sẽ có những cái hạt bên trong của nhụy hoa nó sẽ có hình tròn như thế này. Thêm một vài cái nhụy, gọi là, cái nhụy bé bé ấy. Ở bên trong bông hoa nó sẽ có những cái nhụy màu vàng hoặc màu đỏ. Trong cái môn nghệ thuật xăm hình của chúng ta thì chúng ta có thể sáng tạo thêm những cái màu khác biệt cho nó sinh động hơn. OK, thường thường thì với hoa sen bên cánh bên ngoài các bạn có thể sẽ làm cho nó đậm hơn là bên trong, vì thế mình sẽ phác qua cho các bạn dễ hình dung về một mặt bên ngoài của bông sen nó màu sẽ đậm hơn màu bên trong.
Ok, sau khi chúng ta đã có hoa sen rồi thì sẽ không thể thiếu được lá sen, đúng không nào? Lá sen thì nó sẽ có nhiều hình dạng khác nhau trong nghệ thuật xăm hình để chúng ta có thể biến tấu nó không chỉ đơn giản là một cái lá sen nằm tròn trên mặt nước, mà chúng ta sẽ biến tấu những cái cạnh của lá sen nó có thể uốn lượn hoặc nó sẽ bị gập vào do gió hoặc do bất cứ một tác động bên ngoài nào. Trước tiên mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái lá sen hình tròn hoặc nó sẽ bị gập vào một chút. Ok, đầu tiên để vẽ được lá sen, các bạn cũng sẽ vẽ cho mình một hình tròn hoặc hình elip. Ở giữa sẽ là tâm của lá sen. Tiếp theo các bạn có thể nhìn thấy cái lá sen ở bên ngoài nó sẽ có những cái gân ở bên trong, thì các bạn cũng sẽ thể hiện ra cái gân của cái lá sen. Và đây mình gọi đây là bước số 1. Tiếp theo đó là các bạn sẽ làm nét cái phần viền ngoài của lá sen. Bước số 2. Ok, đây là hình dạng của lá sen đơn giản, mình sẽ đi nét lại. Ok, ở phần bên này mình sẽ vẽ một chiếc lá sen có hình dáng phức tạp hơn. Và nó sẽ bị khuất ở phần dưới của cánh hoa cũng như là phần thân của bông hoa. Ở đây mình đã thể hiện cái mặt trong và mặt ngoài của lá sen. Khi mà lá sen bị vén lên thì chúng ta sẽ nhìn thấy phần mặt ngoài cũng như mặt trong. Vậy là mình đã hướng dẫn cách vẽ lá sen cũng như hoa sen một cách dễ dàng và hiệu quả. Chúng ta sẽ tô đậm nó để nhìn có thể rõ hơn. Ok, vừa rồi là những hướng dẫn của mình cho các bạn có thể vẽ được một bông hoa sen cũng như lá sen một cách hiệu quả và dễ dàng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu thấy video này hay và có ích trong quá trình học xăm thì các bạn đừng quên ấn like, share cũng như bật nút thông báo và đừng quên ấn nút đăng ký để ủng hộ mình ra những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.